Hi, Mobile 26 xin chào các bạn. Chào các bạn đã quay trở lại với channel hồi sinh điện thoại của mình. Thì hôm nay mình nhận được một cái máy Samsung A11. Máy đang bị vỡ màn hình các bạn nhé. Vỡ hẳn cả trong lẫn ngoài. Thì bây giờ mình sẽ thay cái màn hình mới cho cái chiếc máy này. Và cái quy trình bóc tách máy cũng như là thay màn hình thì các bạn xem video này của mình để tham khảo nhé. Rồi thì mình bắt đầu tháo cái máy ra đây.
Samsung sau khi mà mình đã thay màn xong xuôi ok hết rồi nhé, thì cái màn đã lên hiển thị đều đẹp bình thường rồi. Có một cái vấn đề nhỏ nhỏ đấy là cái máy này người ta có cài khóa màn hình nhé. Đó, người ta cài khóa màn hình nên là mình cũng không có kiểm tra được các chức năng bên trong, mà chỉ kiểm tra sơ qua cái cảm ứng bên ngoài thì thấy nó ok rồi. Thì cái video clip mà mình thực hiện cái việc thay màn hình cho cái Samsung A11 thì mình xin dừng lại tại đây nhé. Cảm ơn các bạn đã quan tâm theo dõi những cái video của mình, và xin chào và hẹn gặp lại các bạn trong các video tiếp theo.